Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch tập mới nhất, sau khi Vương Lâm đi vào cổ thần chi địa, anh ấy đã bắt được một con cóc béo ú, nó chính là Lôi Oa. Đến đây, không ít bạn phải phì cười, nhân vật chính nhà người ta cưỡi rồng cưỡi phượng, ngao du thiên hạ, Vương Lâm nhà mình cưỡi muỗi cưỡi cóc, thật chẳng giống ai đúng không nào? Tuy nhiên, có một điều còn hài hước hơn nữa, sau khi Lôi Oa xuất hiện, nó cùng Văn Thú lại có cuộc đối đầu hết sức cute, mặc dù chẳng nói được câu nào, tuy nhiên nó lại là tâm điểm của sự chú ý. Khi xem xong, một câu hỏi đột nhiên lóe lên trong đầu mình, đó là Lôi Oa cùng Văn Thú con nào mạnh hơn, bọn chúng có lai lịch như thế nào? Và ngay lập tức, mình đã dùng hết tâm trí và liền đi tìm câu trả lời cho câu hỏi ở trên để xem Lôi Oa và Văn Thú sức mạnh của bọn chúng ai hơn ai. Còn các bạn đã biết thông tin về hai nhân vật Q này chưa nhỉ? Vậy thì video này chúng ta cùng nhau đi tìm hiểu một chút các bạn nhé. Đầu tiên, mình sẽ nói qua cảnh giới hiện tại một chút các bạn nhé. Với Văn Thú, lúc đối đầu với Lôi Oa, khi cả hai vừa mới gặp nhau, tu vi của nó đã ngang ngửa với tu sĩ hóa thần sơ kỳ. Còn Lôi Oa, tu vi của nó nếu như dùng ra toàn lực cũng đã có thể so với hóa thần hậu kỳ. Có thể nói, nếu như xét về sức mạnh ở thời điểm đó, có lẽ đã cao hơn Lôi Oa một chút. Tuy nhiên, thành tựu sau này thì cả hai lại có chút khác biệt. Với Văn Thú, nó sở hữu huyết mạch thuộc đời sau của 100 thập đại hung thú, đồng bạn của tiên cổ và cổ tổ. Trải qua nhiều lần tiến hóa, nó đến cuối cùng đã trở thành Văn Thú Vương, tu vi đang ngang ngửa tu sĩ bước 3. Trong quá trình chinh chiến cùng Vương Lâm, trong một lần chủ nhân mình gặp phải nguy hiểm, nó đã liều mạng để cứu lấy sát tinh thoát khỏi cửa tử. Đồng thời, nó còn giúp Vương Lâm có vị cách ngang hàng tiên tổ và cổ tổ. Có thể nói, Văn Thú cũng chính là con pet trung thành và đi theo Vương Lâm lâu nhất trong quá trình chinh phạt của mình. Còn Lôi Oa thì sao? Với con hung thú này, ban đầu khi Vương Lâm bắt được, nó cũng chỉ là linh thú thượng phẩm, tu vi ngang ngửa hóa thần đỉnh phong mà thôi. Mặc dù vậy, nếu như để nó thi triển toàn lực, thậm chí cũng đã có thể đánh với hóa thần hậu kỳ. Tuy vậy, so với hóa thần hậu kỳ đại viên mãn như Hồng Điệp, nó vẫn chưa đủ tuổi. Vì thế, ở trong 2 tập nữa, trong khi Vương Lâm đối chiến Hồng Điệp, cả hai chủ tớ chỉ có thể dắt tay nhau, chạy trốn khỏi sự truy đuổi của nữ nhân kia mà thôi. Với Lôi Oa, thuộc tính của nó chính là lôi, mỗi lần công kích, nó đều phun ra một quả cầu về phía đối thủ rồi nổ tung. Cho tới cuối cùng, sau khi Vương Lâm đại thành lôi bổn nguyên, anh ấy đã giúp Lôi Oa trở thành luồng lôi đỉnh thứ 8, mang tên huyết mạch lôi và tồn tại đến vĩnh hằng. Vương Lâm còn sống thì Lôi Oa cũng sẽ không bị tiêu tan, cũng là một trong 9 luồng lôi điện, đầu nguồn làm chủ tất cả lôi đỉnh trong thiên địa. Có thể nói, mặc dù không nhiều đất diễn như Văn Thú, tuy nhiên Lôi Oa cũng là một con pet khá trung thành với Vương Lâm. Chẳng những vậy, nó cùng Văn Thú chẳng những một lần mà rất nhiều lần chí chóe. Tuy vậy, hai con pet này về sau lại rất thân nhau. Và càng về sau, trong quá trình tung hoành ngang dọc, Vương Lâm lại càng có nhiều con pet nữa đi theo mình. Điển hình là bộ ba Hứa Lập Quốc, Lưu Kim Bưu và Chu Đại Hồng, sống cùng sát tinh lạnh lùng nhưng lại chuyên tấu hài. Thế nhưng cụ thể như thế nào, chúng ta cùng xem qua một chút về những con pet chất lừ của Vương Lâm, xem lai lịch của nó ra sao các bạn nhé. Đầu tiên là Lôi Thú, nó cũng mang thuộc tính lôi điện. Lôi Thú là một linh thú mạnh mẽ, nó là hỗ trợ đắc lực của Vương Lâm trong quá trình tu luyện và chiến đấu. Tiếp theo là Lôi Cát, một linh thú đặc biệt với khả năng điều khiển cát và lôi điện. Lôi Cát giúp Vương Lâm trong việc tạo ra các chiến thuật đa dạng trong trận chiến. Kế tiếp, đó chính là Viêm Long, một con linh thú mang thuộc tính hỏa. Viêm Long cung cấp cho Vương Lâm sức mạnh lửa mạnh mẽ, hỗ trợ trong các trận chiến cần đến hỏa lực. Tiếp đến, một con pet khá đặc biệt, đó chính là U Minh Thú. Nó có năng lực liên quan đến bóng tối và âm giới, giúp Vương Lâm trong việc khám phá và chiến đấu trong các khu vực tối tăm hoặc liên quan đến âm giới. Và cuối cùng, con pet cũng khá mạnh của Vương Lâm, đó chính là Hải Long, một linh thú biển cả. Hải Long hỗ trợ Vương Lâm trong các hành trình liên quan đến nước và biển, cung cấp khả năng di chuyển và chiến đấu dưới nước. Có thể nói, những linh thú này không chỉ là bạn đồng hành mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc tăng cường sức mạnh và khả năng chiến đấu của Vương Lâm trong suốt hành trình tu tiên đầy thử thách. Tuy nhiên, nhìn lại mới thấy, đặc sản của Vương Lâm chính là dị, chẳng thêm cưỡi rồng phượng, chỉ thích cưỡi muỗi cưỡi cóc cưỡi cá voi mà thôi. Vài người từng đùa rằng thuộc hạ dưới trướng anh Lâm không là côn trùng, ếch nhái cũng là hạng đê tiện trong thiên hạ, thật đúng là chẳng sai chút nào đúng không các bạn? Tuy nói Vương Lâm có chút dị so với các nam chính khác, thế nhưng những con pet của anh đều rất mạnh mẽ và trung thành, không như Hứa Lập Quốc cứ hơi tí là đòi phản lại sát tinh đâu các bạn nhé. Các bạn thấy những con pet của Vương Lâm có chất không? Comment ý kiến của các bạn dưới phần bình luận của kênh YouTube Review 5 phút nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.